National Assembly discusses socio-economic situation. Foreign investors keen on Vietnam's education sector. Hello and thank you for tuning into this edition of Beastline brought to you by VTV International. My name is Linh Hương. As usual, we start our show with several highlights in the economic scene last week. The National Assembly continued its 10th plenary session in Hanoi with a meeting on Vietnam's 2015 socio-economic situation, state budget estimates and plans for 2016 on Monday. Most National Assembly deputies agreed with the government's report that the economy has improved with macroeconomic stability, improved growth and inflation maintained at a low level. The National Assembly also discussed the economy's shortcomings as well as tasks that needed to be done in the future. The high incremental capital output ratio, or the ICOR, is also a matter of concern. The higher the ICOR, the lower the productivity of capital. The high ICOR ratio in Vietnam is due to the investment in poverty reduction and social welfare programs. Despite next year's limited state budget, National Assembly deputies still suggested increasing salaries to meet social welfare goals. Total state budget revenue reached roughly $35 billion in the first 10 months of this year. Many sources of state budget revenue have reached and even surpassed the annual target the Ministry of Finance has claimed. They include revenues from environmental tax, agricultural land tax, and housing fees. The increase in state revenue for the past 10 months accounts for 85% of the year's plan. Yet total budget expenditure now is over $41 billion. 25 Vietnamese seafood products will enjoy a 0% tax after the Trans-Pacific Partnership, or TPP, is signed. This is according to the Vietnam Association of Seafood Exporters and Producers. Among these, 12 products will enjoy the free tax immediately after the TPP takes effect, including yellowfin tuna, striped tuna, red salmon, herring and herring eggs, shrimp, processed shrimp and crab, among others. Tax for remaining seafood products such as the Pacific salmon and bluefin tuna will be reduced to 0% by year 6. The retail price of petrol fell by 3.4 US cents to reach 77.2 US cents per liter on Tuesday, the Ministry of Industry and Trade reported. The price of biofuel E5 RON 92 also dipped by 4 cents to 75 cents per liter, while the price of diesel also came down to 61 cents per liter. In addition, the Ministry of Industry and Trade and the Ministry of Finance said in a joint statement that they had decided to use the petrol price stabilization fund at a rate of 1.3 cents per liter. Taxes and fees for the products have remained unchanged. The ministry said that the sharp decline was attributable to plunging prices on the world market. Petrol prices have fallen 9 times and increased 6 times so far this year. Home buyers of social housing can borrow up to 80% of house value, according to a new government decree on social housing. According to the decree, those buying or renting social houses can take loans of up to 80% of the value of a home or 70% of the value for renovations or repairs to housing. The interest rate will be set by the Prime Minister and the loans will run for 15 years. Hanoi and Ho Chi Minh City have officially been featured in the list of 10 most economical tourism destinations on Lonely Planet's Best Travel Destinations for 2016. Estonia is currently leading the list, while Hanoi and Ho Chi Minh City are coming second. The positive sign is important as the Vietnam National Administration of Tourism is now assessing the effectiveness of their communications and marketing strategies implemented over the past year. Lonely Planet is one of the most reliable travel guidebooks in the world, and listing of Hanoi and Ho Chi Minh City also emphasizes Vietnam's strong position in the global tourism market. Those are several economic and business highlights from the past week. Up next, we'll talk about the foreign investment in Vietnam's education sector in our crosstalk.
If you're a parent, would you like to send your kid to an international school in Vietnam? If you're an educator, do you think that the presence of international schools can pressure the current education system to reform? If you're an investor, do you think that Vietnam education may be a burgeoning sector to pour your money in? In this edition of Crosstalk, we'll be looking at the current picture of foreign invested educational institutions in Vietnam, as well as the strengths and weaknesses of operating in the country. Our guest today is Mr. Phan Mạnh Hùng, a committed member of the Vietnam Business Forum's Education and Training Working Group with over 13 years of educational operation and inward educational investment. Thank you very much for joining our show today. Thank you. Before we begin, let's get a glimpse into foreign invested educational institutions in Vietnam through two foreigners in the field. Established in 2001, RMIT was the first foreign private university in Vietnam. RMIT was chosen by Vietnamese government to pioneer a totally new approach to higher education and business with intensive use of new technology. RMIT owns a lot of academic databases in the world, and RMIT students can fully access to those databases to find information to support their assignment. We have to fully interact in English, and the most difficult part is writing assignments in English. In addition to the two campuses in Hanoi and Ho Chi Minh City, focusing on business, commerce, media, and design, RMIT now wants to venture into the center region-based strength, technology. Been exploring Da Nang, whether we can actually operate at another campus in Da Nang around software engineering and the IT sector, where we see that as a growing industry in central Vietnam. With charter capital of $23 million, total investment by RMIT in the country has now doubled to over $44 million. Around 9,300 students have graduated from RMIT Vietnam. Besides the dominant Vietnamese student population, the school is encouraging students from other countries to attend to increase the international atmosphere on campus. Instead of studying abroad like her friends, Ha has been attending an international high school in Hanoi. This has allowed her to remain with her parents while getting the same standards of education as she would abroad. Our teachers are very international. They're not only from one country. We have Asian teachers, we have South African teachers. The curriculum I'm taking right now is actually university level. So I'm being able to learn what will better prepare me for university. Ha and other students at Singapore International School study in international program, combining the Singapore and Cambridge curricula. The school is among 15 campuses across Vietnam, owned and operated by Kinderworld Education Group. Entering Vietnam in 2000 with only 5 students in its kindergarten, Kinderworld Education Group is now among the biggest foreign education investors in Vietnam. We have been here for the last 16 years, and with the extension of practices, it becomes a true train education that we plan to do from K to higher education and beyond. So we are nicely located not just only in Hanoi and Ho Chi Minh City. We venture into second-tier city like the case of Da Nang, Nha Trang, Bình Dương New City, and Vũng Tàu. Pegasus International College provides college-level education and practical training in tourism, hospitality, and business. This is aimed at meeting Vietnam's ever-increasing demand for skilled labor in the hospitality industry. With a great passion for cooking, 18-year-old Huy is taking a 6-month training at this college in Hanoi to become a professional chef in the future. Courses here are based on Australian program, so I have a lot of time to gain practical experience in the kitchen. Facilities here are just like the 5-star hotel. I have all the utensils, cooking machines, so everything I need to learn cooking. After graduate from here, I can either find a real job or maybe continue to study advanced diploma in hospitality management. As part of Kinderworld's complete approach to education, the group is introducing an outdoor education concept to Vietnam with its outward-bound schools in several locations all over Vietnam. These projects, which aimed at fostering experiential learning through outdoor activities, have received investment certificates from Bình Định and Vĩnh Phúc provincial authorities.
Vâng, trước hết xin ông cho biết là những yếu tố nào khiến cho ngành giáo dục của Việt Nam lại trở nên hấp dẫn với các nhà đầu tư nước ngoài ạ? Theo tôi có hai yếu tố chính khiến các nhà đầu tư nước ngoài trong thời gian vừa qua rất quan tâm đến việc đầu tư giáo dục tại Việt Nam. Thứ nhất là về chính sách đầu tư và thứ hai là tiềm năng của thị trường. Trong thời gian vừa qua thì chính phủ Việt Nam có rất là nhiều cải thiện trong chính sách đầu tư. Cụ thể là năm 2014, chính phủ Việt Nam đã ban hành nghị quyết số 19 đề ra những nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu để cải thiện môi trường kinh doanh của Việt Nam. Sau một năm thực hiện thì môi trường kinh doanh của Việt Nam đã có những cải thiện đáng kể và gần đây thì chính phủ lại tiếp tục đề ra cái mục tiêu mới trong nghị quyết số 19 và tiếp tục nâng cao cải thiện môi trường kinh doanh của Việt Nam. Bên cạnh đó, luật đầu tư và một số văn bản hướng dẫn thi hành cũng đã được ban hành với mục tiêu là đơn giản hóa thủ tục đầu tư tại Việt Nam. Về thị trường thì có lẽ đây là một trong những yếu tố chính để quyết định nhà đầu tư nước ngoài quyết định đầu tư vào Việt Nam. Có thể nói thị trường giáo dục Việt Nam là một thị trường mới và đang có rất là nhiều tiềm năng. Cùng với sự phát triển của đất nước, thu nhập của nền kinh tế Việt Nam cũng tăng lên và do vậy thì nhu cầu về một nền giáo dục quốc tế có chất lượng được ghi nhận toàn cầu là nhu cầu tất yếu. Và hiện nay ở Việt Nam thì nhu cầu ấy ngày càng tăng và đặc biệt lại tại các thành phố lớn, ví dụ như là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng. Theo báo cáo của Bộ Giáo dục và Đào tạo thì Việt Nam có khoảng 110.000 du học sinh du học trên khoảng 47 quốc gia trên thế giới và hàng năm thì như vậy người Việt Nam phải chi phí cho khoảng vài tỷ đô để cho con cái đi du học ở nước ngoài. Vậy thì ông đánh giá ra sao về nguồn cung cho ngành giáo dục có vốn đầu tư nước ngoài tại Việt Nam hiện nay và liệu nguồn cung này đã đáp ứng được cái nhu cầu tại Việt Nam hay chưa? Sự xuất hiện của trường quốc tế đã giúp học sinh Việt Nam và phụ huynh Việt Nam có nhiều lựa chọn hơn trong việc định hướng môi trường học tập của mình. Họ không phải gửi con cái họ ra nước ngoài để học tập. Họ có thể học tập tại Việt Nam, gần các thành viên trong gia đình, gần bố mẹ, nhưng vẫn có thể nhận được một cái bằng cấp quốc tế như bất kỳ một học sinh nào khác học tại Anh, tại Úc và tại Mỹ. Trong 10 năm trở lại đây thì rất nhiều nhà đầu tư nước ngoài đã quan tâm đến đầu tư tại thị trường của Việt Nam. Tuy nhiên không phải tất cả các nhà đầu tư đều thành công. Chi phí đầu tư cho một dự án giáo dục quốc tế là một chi phí khá là lớn, chưa kể những cái chi phí vận hành. Nếu không có sự kiên nhẫn và tâm huyết nhất định thì rất là khó có thể thành công tại Việt Nam. Tôi đánh giá là thị trường giáo dục ở Việt Nam vẫn còn đang rất là tiềm năng và khi mà nhu cầu của một khi mà nền kinh tế đang tiếp tục phát triển và nhu cầu về một nền giáo dục quốc tế là tất yếu thì Việt Nam đang một thị trường nóng về giáo dục cho tất cả các nhà đầu tư nước ngoài. Không nhắc đến các trung tâm ngoại ngữ kỹ năng thì có hai phân khúc giáo dục chính mà các nhà đầu tư nước ngoài nhắm tới, đó là phân khúc trường đại học và phân khúc từ tiểu học đến trung học phổ thông. Từ góc độ các nhà đầu tư nước ngoài thì có cái sự khác nhau như thế nào khi đầu tư vào hai phân khúc này thưa ông? Đối với một trường đại học quốc tế thì với mức độ đào tạo cao hơn, với những chương trình đào tạo phức tạp hơn và với tiêu chí của một trường đại học quốc tế thì bao giờ nó sẽ có những cái yêu cầu ngặt nghèo hơn và cao hơn so với trường trung học phổ thông. Bản chất đào tạo khác nhau, phương thức đào tạo khác nhau và chính vì thế thì nó dẫn đến cái việc là đầu tư của nhà đầu tư cũng sẽ khác nhau. Trước hết là phải nói đến về thủ tục pháp lý. Theo quy định của Nghị định 73 mà mới được ban hành từ Chính phủ năm 2012 thì để thành lập một trường phổ thông quốc tế tại Việt Nam, thủ tục đầu tư sẽ được trải qua 3 bước chính. Bước đầu tiên là nhà đầu tư phải xin được giấy chứng nhận đầu tư. Bước thứ hai là phải thực hiện thủ tục thành lập trường và bước thứ ba là đến cấp phép hoạt động. Trong khi đó thì đối với một trường đại học quốc tế thì cái thủ tục này phức tạp hơn một chút, đó là thủ tục 5 bước. Đầu tiên nhà đầu tư phải xin được giấy chấp thuận chủ trương của Thủ tướng Chính phủ về việc thành lập trường đại học quốc tế. Bước thứ hai nhà đầu tư cũng phải xin được giấy chứng nhận đầu tư. Bước thứ ba là nhà đầu tư cũng phải xin được cái giấy phép thành lập. Bước thứ tư là phải xin được cái giấy phép hoạt động. Và một bước cuối cùng nữa để chính thức đi vào vận hành đó là xin quyết định mở ngành. Điểm khác thứ hai nữa là về điều kiện để thành lập và vận hành trường đại học và trường trung học phổ thông quốc tế. Đối với một trường đại học thì cái vốn đầu tư, ví dụ là một vốn đầu tư thì nó phải là 300 tỷ. Trong khi đó đối với một trường phổ thông thì cái vốn đầu tư tối thiểu là 50 tỷ đồng. Bên cạnh đó thì có những cái điều kiện khác, ví dụ như là cơ sở vật chất, ví dụ như là yêu cầu về đất đai, giáo viên, về chương trình giảng dạy. Với tư cách là một luật sư thì ông đánh giá như thế nào về thủ tục pháp lý trong cái việc đầu tư vào ngành giáo dục của đại học quốc tế cũng như là các trường trung học phổ thông quốc tế tại Việt Nam ạ? Phải chia sẻ một cách rất là thẳng thắn thì là thủ tục pháp lý để thành lập một trường phổ thông quốc tế và trường đại học quốc tế của Việt Nam cũng khá là phức tạp.
và tôi nhìn ở góc độ là một luật sư. Mặc dù là chính phủ Việt Nam thì đã nỗ lực đang nỗ lực hết sức để cải thiện môi trường kinh doanh ở Việt Nam. Tuy nhiên thì đối với thủ tục đầu tư vào lĩnh vực giáo dục thì lại có những cái phức tạp hơn so với trước đây. Trước đây theo quy định của Nghị định 06 là nghị định trực tiếp đầu tư về đầu tư nước ngoài trong lĩnh vực giáo dục, khoa học và y tế, thì thủ tục đầu tư chỉ có 2 bước. Bước đầu tiên là nhà đầu tư xin giấy chứng nhận đầu tư và bước thứ hai là xin giấy phép hoạt động. Tuy nhiên từ khi có Nghị định 73 ra đời thì lại một thủ tục hành chính nữa được thêm vào, đó là thủ tục xin quyết định thành lập trường. Đây là một trong những cái thủ tục mà cũng gây nên rất là nhiều khó khăn cho nhà đầu tư trong thời gian vừa qua. Một là thứ nhất là nó là thủ tục mới, và thứ hai nó là một cái thủ tục thêm. Thành ra là các nhà đầu tư cũng rất là bỡ ngỡ khi mà thực hiện cái thủ tục này. Với tư cách là một thành viên của nhóm giáo dục Diễn đoàn Doanh nghiệp Việt Nam thì chúng tôi cũng đã tham gia họp rất là nhiều lần và rất là mong muốn chính phủ Việt Nam xem xét giữ lại cái thủ tục cũ theo Nghị định 06 là thủ tục 2 bước. Ở một góc độ nào đó thì cái thủ tục quyết định thành lập trường là không cần thiết. Thứ nhất là xét ở góc độ pháp lý thì thủ tục thành lập trường lại tạo ra thêm một pháp nhân cho trường. Trong khi đó thì chủ đầu tư đã thành lập ra một công ty và công ty này cũng có tư cách là một pháp nhân đứng ra để quản lý và vận hành trường. Như vậy thì pháp nhân trong pháp nhân sẽ gây cho nhà nước những cái khó khăn trong quản lý nhất định. Và đứng ở góc độ một nhà đầu tư thì rõ ràng thêm một thủ tục hành chính thì sẽ làm cho thủ tục đầu tư lại trở nên dài hơn và nó sẽ ảnh hưởng đến tiến độ của đầu tư. Figures from the Foreign Investment Agency under the Ministry of Planning and Investment show that as of May this year, Vietnam's education sector attracted 213 foreign investor projects, worth around $822 million. These figures are still considered humble in comparison with the billions of US dollars spent on sending Vietnamese students abroad. Improper legal framework has been pinpointed to be the reasons why foreign investors are still hesitating to put their money in. Being a foreign university in Vietnam, of course there were challenges. We had to obtain licenses across multiple departments and ministries and working with the government sector to, I guess, show them what an international university can do. With the introduction of Decree 73 issued in 2012, Vietnam has opened the door for foreign-invested educational institutions. However, the decree imposes stringent requirements for foreign investors to obtain licenses. In order to set up a higher education institution, they become 3 steps. In the past, only 1 step. First of all, we have to apply for an establishment license. And after that, we talk about operating license. And again, the third step, we talk about applying for the opening program license. You'll be surprised to know that we took 3 years of our time to establish our college in Da Nang. The size of foreign educational investment in Vietnam remains relatively small, and the majority of institutions are concentrated only in big cities such as Hanoi, Ho Chi Minh City, and Da Nang. Demand in second-tier cities may be humble, but another important reason lies in the interpretation of many central policies in these areas. Sometime when the central government put in the new policy, when we go over to the second-tier city, then we consider that the official will interpret all the policy differently. So because of this, it actually prevents us from growing faster than what we expected, and it's also become a burden or hurdles for some newcomer who want to invest in education in Vietnam. Investors also point out that most of the provisions in education in Vietnam are developed for Vietnamese institutions. Foreign investors, therefore, have to refer to these laws for their operation and development. This is also another obstacle to foreign educational investors. Hiện tại thì hầu hết các quy định về giáo dục tại Việt Nam được viết cho các trường học Việt Nam và các trường học quốc tế vẫn đang phải áp dụng các quy định này. Liệu đây có phải là một thử thách không thưa ông? Lịch sử phát triển của nền giáo dục Việt Nam từ trước đến nay thì thường hướng đến các trường công lập và trong thời gian 10-15 năm vừa rồi thì tập trung vào trường tư thục của Việt Nam, và đầu tư nước ngoài mới trong lĩnh vực giáo dục thì mới xuất hiện trong Việt Nam khoảng 10 đến 15 năm trở lại đây. Đối với đầu tư nước ngoài trong lĩnh vực giáo dục thì hiện tại theo quan sát của tôi thì có duy nhất một cái nghị định
đầu tư trong lĩnh vực đầu tư nước ngoài, đó là Nghị định 73. Tuy nhiên khi đi vào hoạt động thì Bộ Giáo dục Đào tạo cũng như là các sở ban ngành cũng đã ban hành một số các quy định điều chỉnh đây đó, thế nhưng mà chưa mang tính hệ thống. Hầu hết các quy định đó thì vừa áp dụng cho nhà đầu tư trong nước, vừa áp dụng cho nhà đầu tư nước ngoài, và thậm chí khi đọc vào thì cũng không hiểu là nó sẽ áp dụng với nước ngoài hay trong nước. Một thực tế hiện tại là do quy định pháp luật chưa hoàn chỉnh, mỗi cơ quan đầu tư, mỗi cơ quan quản lý giáo dục và mỗi cơ quan quản lý trong lĩnh vực đầu tư khác nhau thì có cách hiểu khác nhau về quy định đó, khiến cho nhà đầu tư cũng gặp khó khăn trong việc đi thuyết phục các cơ quan nhà nước. Đặc biệt là dự án giáo dục là dự án sẽ liên quan đến rất nhiều các cơ quan nhà nước khác nhau. Nếu mỗi cơ quan nhà nước có cách hiểu khác nhau thì nhà đầu tư cũng sẽ ở một vị trí rất là khó khăn khi mà đi thuyết phục họ. Cụ thể về các yêu cầu về số lượng học sinh hiện tại đang được quy định như thế nào trong pháp luật thưa ông? Theo quy định của Nghị định 73 thì số lượng của học sinh Việt Nam trong trường quốc tế chỉ dừng lại ở 10 và 20%. Đây là một quy định theo quan điểm của cá nhân tôi là không phù hợp, mà trong bối cảnh Việt Nam đang hội nhập rất là sâu rộng vào nền kinh tế quốc tế. Một thực tế là nếu chúng ta không cho học sinh Việt Nam được học trường quốc tế tại Việt Nam thì họ cũng sẽ đi nước ngoài để họ du học. Số lượng học sinh Việt Nam đang du học tại 47 nước trên thế giới đang ở con số là 110.000 học sinh Việt Nam, và con số này sẽ dự báo là sẽ tăng lên theo hàng năm. Như vậy thì một năm Việt Nam cũng đang phải chi trả khoảng độ 3 tỷ đô cho nước ngoài để nhận một nền giáo dục quốc tế. Trong khi đó thì các trường quốc tế họ mang một cái bằng cấp quốc tế tương tự như vậy tại Việt Nam, thì học sinh Việt Nam xem chừng như là đang đứng ngoài lề của cái nền giáo dục này. Thứ hai thì có một số người băn khoăn là nếu cho học sinh Việt Nam học vào một trường quốc tế thì họ sẽ đánh mất cái bản sắc dân tộc. Nhưng mà tôi lại nhìn cái vấn đề đấy ngược lại theo hướng tích cực hơn. Nếu mình không cho học tại Việt Nam thì họ cũng sẽ đi nước ngoài để họ học. Và như vậy thì trong việc đó giữ gìn bản sắc văn hóa dân tộc cũng rất là khó. Thứ hai là đối với học sinh Việt Nam trong trường quốc tế thì hiện tại quy định của pháp luật Việt Nam cũng yêu cầu phải giảng dạy những môn học bắt buộc. Ví dụ như môn lịch sử Việt Nam, địa lý Việt Nam, văn học. Và trên thực tế thì các trường quốc tế họ cũng đã triển khai cái việc giảng dạy này rất là đúng quy định. Với một cái nền tảng phát triển như vậy thì tôi tin rằng là học sinh Việt Nam vừa giữ gìn được bản sắc văn hóa dân tộc và vừa tiếp cận được một nền văn hóa quốc tế. Theo ông, làm sao để các trường học quốc tế tại Việt Nam có thể hoạt động dễ dàng hơn, thuận lợi hơn trong tương lai ạ? Khi đầu tư nước ngoài trong lĩnh vực giáo dục đang ngày càng tăng lên, chính phủ cần phải ban hành một số văn bản pháp luật, mà ở đó thì mọi thứ cần phải được điều chỉnh một cách rõ ràng. Đấy là một trong những cơ sở pháp lý đầu tiên và là cần thiết để nhà đầu tư nước ngoài họ biết được họ phải làm gì và cách thức thực hiện như thế nào. Chính phủ cũng cần phải đơn giản hóa các thủ tục hành chính liên quan đến việc đầu tư và thành lập một trường đại học hoặc một trường cao đẳng hoặc là cơ sở giáo dục phổ thông tại Việt Nam. Đầu tư nước ngoài trong lĩnh vực giáo dục là một trong những nội dung mà nhà nước đang đặc biệt khuyến khích đầu tư. Với chính sách ưu đãi đầu tư hiện tại thì mặc dù văn bản pháp luật đã quy định, tuy nhiên cái thủ tục để nhà đầu tư có thể nhận được các ưu đãi này cũng rất là khó khăn. Theo quy định của Nghị định 69 điều chỉnh trực tiếp trong lĩnh vực xã hội hóa thì đầu tư nước ngoài trong lĩnh vực giáo dục phải có ý kiến của Thủ tướng Chính phủ về chính sách ưu đãi đầu tư. Để chính phủ có thể quyết định được về cái ưu đãi đầu tư này thì phải có sự xem xét của các bộ ngành, của các sở ban ngành của cấp tỉnh rồi lên cấp trung ương, và Bộ Kế hoạch Đầu tư là đơn vị tổng hợp lại tất cả những cái ý kiến đó trình lên chính phủ. Với cái quy trình như vậy thì nhà đầu tư nước ngoài tiếp cận được với lại cái chính sách ưu đãi cũng rất là khó khăn. Cuối cùng thì tôi đề nghị chính phủ xem xét bỏ cái tỷ lệ hạn chế học sinh Việt Nam ở mức 10 đến 20% trong trường quốc tế. Tại vì nhu cầu về cái giáo dục quốc tế hiện tại cũng đang tăng lên rất là nhanh ở Việt Nam. Ở góc độ đầu tư thì nếu mà quy định này tiếp tục được duy trì thì ở các tỉnh thành ví dụ như là không phải là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh thì sẽ không có học sinh Việt Nam nào được tiếp cận với lại giáo dục có yếu tố nước ngoài. Khi mà họ không có một nhà đầu tư nước ngoài nào đến đó, họ không có học sinh nước ngoài thì cái trường nước ngoài có đầu tư tại các tỉnh thành này cũng sẽ không đi vào hoạt động được. Vừa rồi là một số khuyến nghị của ông dành cho chính phủ cũng như là khung pháp lý về các vốn đầu tư nước ngoài đầu tư vào ngành giáo dục của Việt Nam. Vậy thì với các nhà đầu tư nước ngoài đang muốn tìm hiểu để đầu tư vào thị trường giáo dục của Việt Nam, ông sẽ có lời khuyên như thế nào ạ? Với tư cách là người tư vấn lĩnh vực đầu tư nước ngoài trong lĩnh vực giáo dục trong thời gian vừa qua thì tôi nhận thấy rằng là chính phủ Việt Nam cũng đang nỗ lực hết sức trong việc cải thiện lại môi trường đầu tư.
Và tôi tin rằng là với những đóng góp của thành viên trong Diễn đoàn Doanh nghiệp Việt Nam thì chính phủ Việt Nam cũng sẽ rất là nghiêm túc trong việc là chỉnh sửa lại các quy định pháp luật. Nếu có một lời khuyên cho nhà đầu tư nước ngoài trong lĩnh vực giáo dục thì tôi khuyên rằng là thị trường giáo dục ở Việt Nam vẫn còn đang rất là tốt. Đặc biệt là khi mà môi trường đầu tư đang ngày được cải thiện và với cái nhu cầu về giáo dục quốc tế ngày càng tăng thì chắc chắn rằng là trong thời gian tới thì chính phủ sẽ phải nghiên cứu lại các quy định pháp luật và tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho nhà đầu tư nước ngoài để mang một cái nền giáo dục quốc tế đến cho Việt Nam. Câu hỏi cuối cùng là ông đánh giá ra sao về triển vọng phát triển của giáo dục có vốn đầu tư của nước ngoài tại Việt Nam ạ? Thị trường giáo dục Việt Nam đang là thị trường khá là tiềm năng, đặc biệt là khi ASEAN trở thành thị trường chung thống nhất vào cuối năm 2015. Ở đó cho phép công dân, người lao động của quốc gia thành viên này sẽ đến làm việc của lao động quốc gia thành viên khác. Thì thị trường lao động của Việt Nam sẽ trở nên cạnh tranh khá là gay gắt. Người lao động Việt Nam sẽ phải cạnh tranh ngay trên chính thị trường lao động của mình. Nếu họ không được trang bị một nền giáo dục tốt, một kỹ năng tốt, thì rõ ràng là họ sẽ thất bại trên chính cái thị trường lao động của mình. Chính vì thế thì nhu cầu về một nền giáo dục quốc tế với những kỹ năng đào tạo quốc tế được ghi nhận trên toàn cầu là rất cần thiết. Chính vì vậy trong thời gian tới thì đầu tư nước ngoài trong lĩnh vực giáo dục cũng đang là một điểm đến đầu tư khá là tiềm năng cho nhà đầu tư nước ngoài. Tuy nhiên thì chính phủ Việt Nam cũng cần phải triển khai quyết liệt những cái chính sách về hỗ trợ đầu tư, kêu gọi đầu tư và ưu đãi đầu tư để đảm bảo rằng là những tiềm năng này sẽ được khơi thông trong thời gian tới. Vâng, và một lần nữa xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình với những chia sẻ hết sức bổ ích vừa rồi. Cảm ơn chị. With rising income and improving living standards spurred on by economic integration, Vietnam has become a hotspot for foreign education investment. However, the figures of 213 foreign invested projects in education worth over $820 million are deemed insufficient to meet the demand for world-class education in the country. Changes in the legal framework are needed to help foreign invested educational institutions operate more smoothly and efficiently, thereby luring more investment of the kind into Vietnam. And that's all we have for this edition of Beastline. Thank you very much for being with us. Feel free to log on to vtv4.vn or youtube.com/vtv4go to rewatch our program. And from our team here in Hanoi, until next time.